Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Dr. Trần Hiệu. Và hôm nay chúng ta sẽ chuyển sang một cái bài mới mà nhiều bạn yêu cầu. Đó là bài điều trị ngoại khoa cho loét dạ dày và tá tràng. Bài này là một bài mới, nhưng đây là một bài khó. Nói khó không phải là khó về mặt kiến thức, mà khó về mặt là bởi vì nó rất chung chung và rất trừu tượng, cho nhiều bạn khi mà mới học ở trình độ đại học sẽ rất hiểu, rất khó cho các bạn để hiểu và nắm và nhớ được. Thế thì các bạn theo tôi, cũng dễ thôi. Như sau, chúng ta phải hiểu thứ nhất là điều trị ngoại khoa là cái gì đã. Nhiều người bảo điều trị ngoại khoa cho loét dạ dày hành tá tràng nhưng chẳng biết điều trị ngoại khoa là cái gì thì làm sao chúng ta hiểu sâu được. Thế thì điều trị ngoại khoa bởi chúng ta hiểu theo cái nghĩa chung nhất và dễ nhất, đó là gì? Là việc dùng các phương pháp mổ, mà dân gian người ta gọi là động đến dao đến kéo, hoặc là gì, hoặc là cắt, hoặc là xẻ, hoặc là rạch cắt. Đấy, để làm gì? Để điều trị bệnh, để cải thiện về mặt chức năng, để làm giảm nhẹ triệu chứng, và mục đích cuối cùng để làm gì? Để cứu sống tính mạng bệnh nhân, hoặc là làm cho bệnh nhân có một cái chất lượng cuộc sống tốt hơn. Thế cái điểm thứ hai chúng ta phải nắm được trong cái bài điều trị ngoại khoa cho loét dạ dày hành tá tràng là gì? Là khi nào chúng ta điều trị ngoại khoa, tức là chỉ định và chống chỉ định là như thế nào. Thế thì ở đây có hai cái điểm là những cái chỉ định chung cho điều trị ngoại khoa và những cái chỉ định riêng cho từng phương pháp phẫu thuật. Thế ở cái bài này chúng ta là học cái tổng quan. Thế thì chúng ta sẽ nói về những cái chỉ định chung cho điều trị ngoại khoa loét dạ dày hành tá tràng. Có nghĩa là khi nào loét dạ dày hành tá tràng thì mổ. Thế thôi. Và cái điểm thứ ba ở trong cái bài này chúng ta phải trả lời, đó là làm như thế nào. Tức là các phương pháp điều trị ngoại khoa cho loét dạ dày hành tá tràng gồm những phương pháp gì. Thế thì có nhiều người hoặc là nhiều sách người ta sẽ phân chia là mổ cấp cứu có những phương pháp gì, mổ phiên có những phương pháp gì, hoặc là đối với biến chứng có phương pháp gì, mà những phương pháp không có biến chứng là gồm những thứ gì. Thế thì rất là khó nhớ. Tôi sẽ chia thành hai phương pháp lớn sau. Đó là phương pháp có cắt dạ dày và phương pháp là không cắt dạ dày. Thế rồi chỉ chia thành hai phương pháp lớn đấy thôi. Đơn giản, dễ nhớ. Tiếp theo chúng ta sẽ đi vào tìm hiểu cái chỉ định của điều trị ngoại khoa loét dạ dày hành tá tràng như thế nào. Có nghĩa là khi nào để chúng ta mổ. Tôi sẽ đưa ra hai cái chỉ định lớn. Chỉ định thứ nhất là chỉ định tuyệt đối, có nghĩa là bắt buộc phải mổ. Còn cái chỉ định thứ hai là chỉ định tương đối, có nghĩa là còn phải bàn luận. Thế chỉ định tuyệt đối thì gồm có là loét dạ dày hành tá tràng mà có biến chứng rồi, hoặc loét dạ dày hành tá tràng mà nghi ngờ ung thư. Thế thì cái loại biến chứng thứ nhất đó là thủng. Đương nhiên rồi, thủng mà gây viêm phúc mạc thì chúng ta phải mổ cấp cứu. Cái loại thứ hai là gây hẹp môn vị. Loét dạ dày hành tá tràng mà gây hẹp môn vị thì phải mổ, là chỉ định tuyệt đối rồi. Cái loại thứ ba là loét dạ dày hành tá tràng gây chảy máu mà chúng ta điều trị nội khoa không có tác dụng, hoặc là gây chảy máu lớn, chúng ta phải điều trị phẫu thuật ngay, cấp cứu. Và cái loại thứ tư là chỉ định của biến chứng, đó là loét dạ dày hành tá tràng mà gây biến chứng ung thư. Cái loại mà chỉ định tuyệt đối nữa là loét mà nghi ngờ ung thư, tức là gì? Là những cái hình ảnh nội soi, những cái tính chất khác mà nghi ngờ đến ung thư, nhưng sinh thiết lại trả lời cho chúng ta là viêm mãn tính. Thế đó là những cái loại nào? Thứ nhất là tuổi đời. Một cái bệnh nhân già đến với chúng ta mà có những cái thứ hình ảnh nội soi làm cho chúng ta nghĩ tới ung thư. Đấy, nhưng trả lời là viêm mãn tính thì chúng ta cũng mổ. Tiếp theo là vị trí của ổ loét. Những cái vị trí ghế chúng ta
làm cho chúng ta nhớ và nghĩ tới ung thư đó là gì? Ở bờ cong nhỏ và ở bờ cong lớn. Đó là những cái vị trí mà chúng ta có thể nghĩ tới ung thư, và những cái tính chất mà gì mang cái đặc điểm của ung thư, mặc dù là sinh thiết lại trả lời là viêm mãn tính thì chúng ta vẫn mổ. Tiếp theo là cái tuổi của loét kéo dài. Thì có bệnh nhân đến với chúng ta gì loét từ hồi 30 tuổi đến tận 55 tuổi, rất là lâu dài, điều trị rất lâu dài, mặc dù là gì năm nào bệnh nhân cũng đi nội soi nhưng trả lời vẫn là viêm mãn tính, thì chúng ta cũng mổ. Tiếp theo là chỉ định tương đối. Cái loại thứ nhất chỉ định tương đối là những cái ổ loét mà không đáp ứng với thuốc điều trị loét. Thế thì cái loại này cũng phải bàn luận, phải cân nhắc. Chúng ta phải nói rõ với bệnh nhân là mổ có tác dụng như thế này và có những tai biến chứng như thế này, để cho người bệnh người ta phải tin tưởng và người ta lựa chọn. Cái loại tiếp theo là loét gây chảy máu, nhưng chảy máu nhỏ, chảy máu nhẹ. Đến với chúng ta một lần thì chảy máu, chúng ta điều trị nội khoa thì đã ổn định, lại cho về. Sau vài tháng thì bệnh nhân lại chảy máu, lại vào viện, nhưng cái chuyện chảy máu đó nó không ồ ạt, nó không nặng, làm cho bệnh nhân phải mổ cấp cứu ngay, lại cho về. Thế thì nhiều lần như thế chúng ta mới đưa ra, chúng ta bàn luận là đưa ra để mổ cho bệnh nhân. Tiếp theo là cái loại mà thủng tái phát. Cái trường hợp đầu tiên mổ khâu lỗ thủng xong thì bệnh nhân về điều trị ổn định 1 năm hoặc là 6 tháng hoặc là vài 3 tháng sau thì bệnh nhân lại thủng tiếp, thì lúc đó chúng ta cũng đưa ra để chúng ta cân nhắc là mổ cắt dạ dày cho bệnh nhân. Tiếp theo chúng ta nói về các phương pháp điều trị ngoại khoa. Như lúc nãy tôi đã nói rồi, tôi sẽ chia thành 2 phương pháp lớn, đó là phương pháp cắt dạ dày hoặc là phương pháp không cắt. Thế thì cắt dạ dày thì chúng ta nói về mức độ cắt. Nếu chỉ là loét lành tính đơn thuần thì chúng ta sẽ cắt 2/3 dạ dày. Còn nếu như chúng ta nghi ngờ ung thư hoặc đã có bằng chứng ung thư rồi thì chúng ta cắt theo mức độ cắt của ung thư dạ dày. Mà đây là những cái chương rất lớn, tôi sẽ trình bày ở những cái video sau. Đây là bài tổng quan tóm tắt này, chúng ta nắm chung, nắm chung nhất. Tiếp theo là có cái loại là cắt dạ dày cấp cứu, cũng như vậy. Khi nào thì cắt dạ dày cấp cứu, khi nào thì không nên cắt dạ dày, và làm những phương pháp khác. Đó cũng là một cái chương rất lớn. Tiếp theo đã cắt dạ dày rồi thì chúng ta phải lập lại tiêu hóa, lập lại sự lưu thông của đường tiêu hóa, đó là nối dạ dày với ruột non, hoặc là nếu cắt hết dạ dày đi rồi phải nối giữa thực quản và ruột non. Thế thì cái phương pháp tiếp theo là cái phương pháp mà chúng ta điều trị ngoại khoa loét dạ dày hành tá tràng nhưng chúng ta không mổ cắt dạ dày được. Đó là chúng ta phải làm những phương pháp gì? Thứ nhất là nối dạ dày với ruột non, mà người ta còn gọi là nối vị tràng. Phương pháp thứ hai là phương pháp mở thông dạ dày. Phương pháp thứ ba là phương pháp mở thông ruột non. Phương pháp thứ tư là cắt dây 10. Và thường thì người ta phối hợp giữa cắt dây 10 và nối vị tràng. Thế thì mỗi phương pháp này thì chúng ta sẽ có những cái video sau, tại vì nó là những cái chương lớn về chỉ định, về ưu nhược điểm, về tai biến chứng, chúng ta kỹ thuật làm như thế nào. Đó là những cái chương sau. Và cái bài điều trị ngoại khoa loét dạ dày hành tá tràng, đây là một bài tổng quát chung để chúng ta nắm tới đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn học tốt, làm kiến thức cơ sở để tiếp tục theo dõi những video sau của tôi. Goodbye and see you soon.